Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tánh không và con đường trung đạo. Tập 3. Tánh không có phải là không có gì. Trong tập trước, Dalai Lama đã giới thiệu duyên khởi như trái tim của giáo Pháp, cho thấy mọi hiện tượng đều sinh khởi từ nguyên nhân và điều kiện, chứ không do định mệnh hay ngẫu nhiên. Trong buổi giảng dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng, Dalai Lama dành nhiều thời gian để làm rõ một trong những hiểu lầm phổ biến nhất khi tiếp cận Phật Pháp: sự sợ hãi đối với tánh không. Theo Ngài, rất nhiều người khi nghe đến khái niệm này liền cho rằng Phật Pháp phủ nhận thế giới, phủ nhận con người, thậm chí phủ nhận cả ý nghĩa của đời sống. Ngài khẳng định ngay từ đầu rằng cách hiểu đó là sai lầm. Tánh không không phải là hư vô, cũng không đồng nghĩa với việc không có gì tồn tại. Nếu thực tại thực sự là hư vô, thì sẽ không có khổ đau, không có giải thoát, và cũng không có con đường tu tập nào có ý nghĩa. Dalai Lama giải thích rằng tánh không chỉ ra một điều rất cụ thể: các pháp không có tự tánh. Điều này có nghĩa là mọi hiện tượng không tồn tại như những thực thể độc lập, cố định, tự mình đứng vững từ phía chúng. Chúng chỉ xuất hiện trong mối quan hệ với các duyên khác và được nhận biết thông qua quy ước. Theo Ngài, con người thường có xu hướng cảm nhận thế giới như thế, mọi thứ từ nó là như vậy. Cảm xúc xuất hiện thì được xem là thật. Bản ngã được cảm nhận như một thực thể chắc chắn. Hoàn cảnh được cho là có bản chất cố định. Nhưng khi dùng lý trí để phân tích, không thể tìm ra bất kỳ một yếu tố nào có thể tồn tại độc lập như vậy. Dalai Lama nhấn mạnh rằng chính thói quen cháp vào sự tồn tại cố định này là nguồn gốc sâu xa của khổ đau. Khi tin rằng mọi thứ có tự tánh, con người bám chặt vào cảm xúc, quan điểm và bản ngã của mình. Từ đó sinh ra tham, sân, si và vô số xung đột. Ngài chỉ ra rằng tánh không không phủ nhận kinh nghiệm sống. Con người vẫn cảm thấy vui buồn, đau khổ vẫn được trải nghiệm, nhân quả vẫn vận hành. Điều bị phủ nhận không phải là hiện tượng, mà là cách con người gán cho hiện tượng một bản chất cùng đắc. Dalai Lama cảnh báo rằng khi hiểu sai tánh không, người học rất dễ rơi vào một cực đoan khác: đoạn kiến. Đây là quan điểm cho rằng vì mọi thứ đều là không, nên không có đúng sai, không có nhân quả, không có trách nhiệm. Theo Ngài, đây là một sai lầm nghiêm trọng, còn nguy hiểm hơn cả chạp cỏ. Ngài giải thích rằng đoạn kiến phá hủy nền tảng đạo đức và tu tập. Nếu không có nhân quả, thì mọi hành động đều trở nên vô nghĩa. Nếu không có sự tiếp nối của duyên, thì không có lý do gì để đoạn trừ phiền não hay phát triển trí tuệ. Chính vì vậy, Dalai Lama nhấn mạnh rằng Phật Pháp không đứng ở cực đoan nào. Con đường mà Đức Phật chỉ ra là trung đạo, vượt qua cả thường kiến lẫn đoạn kiến. Trung đạo không chấp nhận sự tồn tại cố định, nhưng cũng không phủ nhận sự vận hành của thế giới. Theo Ngài, cách đúng đắn để tiếp cận tánh không là luôn đặt nó trong mối liên hệ với duyên khởi. Vì mỗi pháp sinh khởi do duyên, nên chúng không thể có tự tánh. Và chính vì không có tự tánh, nên chúng mới có thể nương vào duyên mà sinh khởi. Hai điều này không mâu thuẫn, mà hỗ trợ lẫn nhau. Dalai Lama đưa ra một cách nhìn rất quan trọng. Càng thấy rõ tánh không, càng thấy rõ nhân quả. Khi không còn bám chấp vào một cái tôi cố định, con người dễ nhận ra rằng hành động của mình luôn để lại hệ quả. Trách nhiệm cá nhân vì thế không bị xóa bỏ mà trở nên rõ ràng hơn. Ngài cũng nhấn mạnh rằng tánh không không phải là một khái niệm để tin, mà là một đối tượng để quán chiếu. Người học không nên chỉ lặp lại khái niệm mọi thứ đều không, mà phải dùng lý trí để khảo sát. Cái được gọi là tôi, cảm xúc, ý nghĩ có thực sự tồn tại như cách ta vẫn tưởng hay không? Theo Dalai Lama, khi việc quán chiếu được thực hiện đúng cách, tánh không không làm con người trở nên lạnh lùng hay xa rời đời sống. Ngược lại, nó làm giảm sự bám chấp, giúp tâm trở nên nhẹ hơn và linh hoạt hơn. Khi không còn nắm giữ mọi thứ như tuyệt đối, con người dễ phát sinh từ bi và thấu hiểu. Ngài cho rằng chính vì không có tự tánh, nên mối khổ đau đều có thể chuyển hóa.
Nếu bản chất của con người là cố định, thì không có con đường nào dẫn đến giải thoát. Nhưng vì mọi pháp đều rộng ràng về tự tánh, nên trí tuệ có thể sinh khởi và vô minh có thể thấy được đoạn trừ. Tập thứ 3 của series này nhằm tháo gỡ nỗi sợ lớn nhất khi tiếp cận Phật Pháp. Tánh không không phải là hồ sâu hư vô, mà là cánh cửa mở ra trung đạo. Khi hiểu đúng, nó không phá hủy ý nghĩa của đời sống, mà làm cho đời sống trở nên minh bạch hơn. Ở tập tiếp theo, series sẽ đi sâu hơn vào một câu hỏi then chốt. Nếu mọi thứ không có tự tánh, vì sao nhân quả và chức năng vẫn vận hành? Một cách rõ ràng. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.